Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách thay thế một cái bóng đèn cho cái bẫy muỗi. Thì cái bóng đèn này thì nó là bóng đèn neon, nhưng mà nó dài một thời gian thì nó sẽ hư. Thì bây giờ mình cải tiến cái đèn này để mình không cần phải xài cái bóng này nữa. Vì cái bóng này mỗi lần mà nó hư thì mình đi mua phải đúng loại của nó mà nó lại mắc tiền. Cho nên là mình chia sẻ với các bạn cách chuyển đổi sang không xài cái bóng cũ của nó nữa, cho nó tiện lợi cho những lần thay đổi về sau. Thì trước tiên là mình phải mở toàn bộ cái đèn ra để mình thay thế cái mạch điện của nó. Bởi vì cái đèn này là nó có cái cấu tạo là dùng một cái biến áp. Cái biến áp này nó có hai chức năng. Một là để cấp điện cho cái mạch tăng áp, hai là dùng luôn cái cuộn dây của nó để làm cái tăng phô cho cái bóng neon của đèn. Thì khi mà mình muốn thay thế cái bóng đèn loại khác vào thì mình phải cải tiến cái mạch điện của nó. Cải tiến cái mạch điện này thì trước tiên là các bạn phải hiểu qua về cái nguyên lý của cái mạch điện này. Thì vì nó mắc nối tiếp với lại bóng đèn neon, cho nên là điện cung cấp cho cái cuộn tăng phô của nó bây giờ không thể nào mà mình cấp cho nó điện trực tiếp 220 được. Vì nó đã mắc nối tiếp qua cái đèn neon thì là điện áp nó phải nhỏ hơn 220. Thì thông thường là cái điện áp khi mà hoạt động của cái đèn neon là ở hai đầu đèn nó là khoảng 80 đến 90V. Thì như vậy là cái điện bây giờ mình cấp cho cái biến áp này ở đầu vào là phải là nhỏ hơn 220V. Thì để làm được điều này thì là mình dùng một cái mạch tăng giảm điện. Cụ thể là dùng con BT134 để mình giảm điện. Nó là cái mạch điều chỉnh độ sáng cho bóng đèn. Có cái mạch bán sẵn thì nó cũng rất là rẻ thôi, chỉ khoảng độ 15.000 một mạch thôi. Người ta bán được nắp sẵn, thì đây là mình dùng một cái mạch nắp sẵn. Thì để mà điều chỉnh cái điện áp cho nó phù hợp với lại cái biến áp thì là mình lắp cái bóng điện qua cái mạch để mình điều chỉnh biến trở. Thì mình dùng đồng hồ mình đo khi nào mà đồng hồ nó ở cái mức khoảng 120 đến 140V là được. Thì khi mà mình đã điều chỉnh cái điện áp khoảng 120 đến 140V rồi thì là mình bắt đầu đấu nối vào trong cái mạch của đèn. Các bạn nhớ là khi mà mình đo chỉnh cái điện áp ở cái mạch tăng giảm này thì là mình nối với một cái bóng đèn sợi đốt. Thì như vậy là khi mình điều chỉnh thì mình đo nó chuẩn hơn là mình nối với lại cái biến áp. Vì nối với biến áp thì mình đo chỉnh nó sẽ không chuẩn. Khi mình đấu nối vào với lại biến áp của đèn thì là mình sẽ dùng một cái tô vít để mình thử xem là cái mạch tăng áp nó đã hoạt động chưa. Đó, mình dùng một cái tô vít
nớn, cái chuôi của nó có cái độ cách điện tốt. Mình đưa vào trong cái lưới của đèn. Nếu như nó hoạt động là nó sẽ có cái tia lửa điện nó phóng ra, nó kêu. Đó, các bạn thấy là cái như thế này là cái mạch nó đã hoạt động. Sau khi mình thử xong thì mình sẽ tiến hành mình cắt bỏ hết cái dây phụ của cái bóng đèn cũ, thì mình nối trực tiếp cái đường dây điện xuống dưới cái cuối của đèn để mình đấu cho nó một cái đuôi bóng điện riêng như thông thường thôi. Rồi mình tiến hành mình ráp đèn lại, là mình thay thế bằng một cái bóng nét hoặc cái bóng gì đấy chạy điện 220 là nó hoạt động rồi. Ở đây thì mình xài một cái bóng nét nhỏ. Nếu như là các bạn muốn bóng nét màu gì cũng được, màu vàng, màu xanh nam đều là được cả. Đây mình xài một cái bóng trắng, bởi vì là muỗi và côn trùng thì nó chỉ thu hút bởi ánh sáng thôi, chứ nó không nhất thiết về cái ánh sáng màu gì.
lắp ráp vào thì mình thử lại lần nữa. Khi mình cắm điện vào bóng đèn sáng lên và mình lại dùng cái tô vít mình đưa vào cái lưới của đèn, nếu mà nó có cái hiện tượng phóng điện như vậy là thành công. Xin chào và hẹn gặp lại.